Mình đang chuẩn bị đi thi cuối kỳ. Cách đây 1 tuần mình đã có một bài thi khác. Bài trước thì dài và nhiều nội dung hơn, nên mình phải dành nhiều thời gian và tập trung toàn lực để chuẩn bị. Thành ra là bài kiểm tra hôm nay mình chỉ có 7 ngày để chuẩn bị thôi. Nhưng cũng may là môn này nội dung ít hơn và cũng dễ học hơn nữa, nên là đỡ lo hơn. Chương trình thạc sĩ ở Anh chỉ kéo dài 1 năm. Không phải là ít nội dung hơn các chương trình thạc sĩ ở những nước khác, mà nội dung được dồn nén vào khoảng thời gian ngắn hơn. Như vậy có nghĩa là việc học sẽ dồn dập và căng thẳng hơn. Ý mình là nếu muốn học có kết quả như mong muốn, và nếu bạn không quá là một thiên tài bẩm sinh, thì sẽ phải lao động miệt mài và vất vả. Nên cuộc sống du học ở Anh thành ra lại khá là khác so với tưởng tượng của mình. Chắc là có vẻ ít fancy hơn. Trước khi mà mình sang đây du học thì mình nghĩ là đi du học là sẽ được ăn ngon, đi chơi, trải nghiệm cái này cái kia, chiều chiều chạy bộ công viên các thứ, cuối tuần thì đi chơi xa. Nhưng mà kết cuộc là chỉ ở nhà học và học quanh quẩn ở những nơi rất quen thuộc. Thứ nhất là bởi vì bài vở quá nhiều. Suốt ngày mình cứ gục mặt vào bài giữa kỳ, viết luận các thứ. Khi mà ngẩng đầu lên thì đã thấy hết một ngày rồi. Và thứ nhì là mình cũng không có nhiều tiền. Nhất là sống ở London, thành phố đắt đỏ bậc nhất. Bây giờ thì mình đang trên đường tới trường. Đi sang đường 5 phút là đến nơi, nên rất tiết kiệm thời gian. Let's go together. Yeah, I'm going to Augustine's. He's in the first floor. Yeah, I will join you, but I will have some coffee. Alright. Say cheese. Excuse me? Thank you. Vì việc học ở Anh khá là dồn dập, nên deadline, bài vở, thi cử cứ rối rít tiếp nối nhau, gần như không có thời gian để ngơi ra. Nên việc học tập có kế hoạch và chiến lược là hết sức cần thiết. Việc đầu tiên mình làm mỗi khi có bài thi đó là lên kế hoạch các nội dung cần học. Và việc lên kế hoạch như vậy sẽ giúp cho mình sắp xếp được việc mỗi ngày cần phải làm những gì và mường tượng ra được khối lượng công việc mà mình phải chuẩn bị cho kỳ thi. Sau đó thì mình sẽ chia nhỏ ra và có kế hoạch cho mỗi ngày. Mình sẽ đọc bài giảng trước, rồi sau đó vẽ sơ đồ các mối liên quan để hình dung được bức tranh toàn cảnh. Cuối cùng thì mình sẽ xem lại và đọc thêm tài liệu, thêm thắt các chi tiết ở bên ngoài. Cho nên bây giờ, trước khi đi thi thì việc mình cần làm chỉ là ngồi vẽ lại sơ đồ các ý tưởng. Giống như là khi tìm nhà, bạn sẽ tìm dựa vào cảnh vật xung quanh, việc ngôi nhà nằm giữa cái này và cái kia, các cột mốc xung quanh đó. Thì khi mà mình vẽ sơ đồ như vậy thì mình sẽ đưa các ý tưởng vào một cái vị trí, một mắt xích cho nó nằm giữa các ý tưởng khác. Và nhờ đặt nó vào các mối liên hệ tương quan lẫn nhau như vậy mà mình sẽ dễ hình dung hơn, dễ nhớ hơn, cũng như là dễ nắm bắt được logic của vấn đề hơn. Sau khi đã vẽ xong các sơ đồ, mình sẽ đọc lại các thông tin trong sách. Trong quá trình ôn, mình đã đọc và highlight các ý chính rồi, nên bây giờ chỉ cần đọc lại các phần highlight đó. Is Hack, one of my best friends in class. Say hi. How have you prepared for the final? I don't know. I will do my best. I'm a bit nervous. Vừa rồi thì các bạn cùng lớp của mình đã đến, và bây giờ thì tụi mình đang đứng ngoài phòng thi. Đa số tụi mình thì đều cảm thấy rất hồi hộp, nhưng mà dĩ nhiên là giữ được cái sự bình tĩnh trước khi thi là hết sức quan trọng. Học kỳ trước thì tụi mình thi ở tầng hồng và lớn gấp 3 lần phòng thi này. Exam day is so nervous. We are outside exam room. He's my classmate. So I prefer to like. I want to run away. Ok, bây giờ thì giám thị đã cho vào phòng. Hy vọng là mình sẽ làm bài thi thật là tốt. Hẹn gặp lại mọi người sau. Như vậy là mình đã thi xong và vui là mình làm bài tốt. Tụi mình bắt đầu thi từ lúc 2 giờ cho tới 5 giờ. Và trước đây khi mà chưa giờ thi thì mình không biết là phải viết gì trong khoảng thời gian đó. Nhưng mà khi đã bước vào thi rồi thì mới nhận ra là nhiêu đó thời gian có thể là sẽ không đủ. Có 5 câu hỏi, trong đó có 3 câu để lựa chọn. Phải viết gần như là gãy cả tay luôn. Quản lý thời gian trong quá trình thi là cực kỳ quan trọng. Trong quá trình thi thì mình liên tục check đồng hồ
thì mình sẽ chia ra là mỗi câu sẽ được 1 tiếng. Sau đó là cái trình tự ưu tiên trả lời các câu hỏi như thế nào, thì những câu hỏi mà nó có nhiều thông tin về số liệu phải ghi nhớ thì mình sẽ ưu tiên trả lời trước, phòng trường hợp là nếu mà để càng lâu thì mình sẽ quên mất những thông tin đó. Sau đó sẽ tới những câu hỏi ngắn, và những câu dài thì mình sẽ để cuối cùng. Cách đây khoảng 1 tuần thì mình cũng có một kỳ thi khác, và trong kỳ thi đó thì mình lại ưu tiên trả lời câu hỏi dài trước. Và mình sai vào một chuyện, đó là bởi vì mình chuẩn bị rất kỹ cho những câu hỏi dài, nên là mình sẽ viết lớn qua cả thời gian của những câu hỏi khác, và mình thấy cách đó không hiệu quả lắm. Nên lần này thì mình chuyển hướng chiến lược và mình cảm thấy nó hiệu quả hơn. Cuối cùng thì đây là cái môn thi gần cuối của mình rồi. Thì trải qua rất là nhiều lần đi thi như vậy thì mình rút ra một kinh nghiệm là làm sao để đạt được điểm cao. Khi mà học lên tới master hoặc là đi học ở nước ngoài thì người ta rất là hay nhắc tới critical thinking. Thì đó, nói cho một cách đơn giản thì mình nghĩ đó là những cái mà mình tự suy luận, hoặc là mình đi xa ra ngoài cái bài giảng của các thầy cô. Có các hướng sâu để go beyond the topic. Một là tất cả những điều ở trong textbook thì nó sẽ không hoàn toàn đúng ở ngoài đời. Thì bạn sẽ phải tìm những cái thông tin hoặc là những cái kiến thức hoặc là những cái mô hình khác với những gì đã học ở trên lớp, để chỉ ra rằng tất cả những cái trong textbook và các thầy cô dạy thì luôn luôn có những điểm hạn chế của nó. Nên bất kỳ khi nào mình sử dụng một kiến thức nào đó trong sách giáo khoa thì luôn luôn phải cẩn thận với nó. Thứ hai là những ví dụ gần đây nhất mà các bạn có thể tìm kiếm được ở trên báo. Đây là cách mình hay làm trước khi mà mình đi thi, thì mình hay đọc Guardian hoặc là The Economics hoặc là New York Times để mà có những cái ví dụ đưa vào. Cuối cùng đó là những cái số liệu và những cái nghiên cứu đỉnh, thì mình thấy các bạn không cần phải tìm ở đâu xa, mà chỉ đơn giản là bám vào trong sách giáo khoa, đề ra những cái ví dụ hoặc là những cái nguồn tham khảo, thì mình sẽ bắt đầu đọc từ những cái nguồn tham khảo đó và hãy sử dụng Google Scholar. Như vậy là các bạn đã cùng mình trải qua một ngày đi thi, và mình nghĩ là những cái mà mình chia sẻ thì hy vọng là sẽ giúp ích cho các bạn, kể cả các bạn du học sinh đang học ở nước ngoài, các bạn mới đi du học, các bạn đang có ý định đi du học, và kể cả các bạn sinh viên ở trong nước. Như vậy xin cảm ơn tất cả các bạn, và nếu như các bạn có bất kỳ cái ý kiến, đóng góp, cái chia sẻ, hoặc các bạn muốn nghe cái câu chuyện nào tiếp theo thì hãy để lại comment cho mình nhé.